Xin chào mọi người nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho em cách setup một workflow này tự động sao chép video đối thủ thay vào bằng hình ảnh sản phẩm của anh em, sản phẩm của shop, hoặc là KOL bằng người thật, hoặc là KOL AI do anh em tạo ra. Mọi người có thể xem cái phần ví dụ như đây là một cái kênh sao chép của video đối thủ ở trên web thì mọi người sẽ không xem được cái phần video của đối thủ đúng không? Mọi người phải sử dụng điện thoại thì mới xem được cái video này. Thì ví dụ mình tải về nó là cái video gốc nó như này nhé. Đấy, thì sau khi sao chép video này thì kết quả nó tạo ra cho anh em xem. Đấy, anh em có thể thấy không? Một video 18 giây anh em sao chép ra vì như này, chi phí đâu đó chỉ tầm có hơn 3 đến 5.000 cho một video thôi, cực kỳ là rẻ. Đấy, thì đây là cái hình ảnh sản phẩm của shop và đây là cái video mà anh em tạo ra. Đấy, và đây là cái KOL của anh em hoặc là hình ảnh người thật của anh em và tạo ra video như thế này. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho anh em luôn nhá. Thì để bắt đầu một workflow N8N như thế này ấy, thì anh em truy cập giúp mình vào cái trang là revitapi.com nhé. Đây, anh em ấn vào revitapi.com thì để tìm hiểu được hệ sinh thái của Revit, anh em có thể tham khảo này, lấy API key cho N8N này, các hệ thống AI automation như edit video, download đa nền tảng hoặc là công cụ N8N AI automation thì anh có thể xem vào trong đây. Đây là N8N nha, anh em nào chưa có tài khoản N8N thì có thể xem cái bảng giá ở trong đây, có chỉ từ 79.000 cho anh nào muốn học thôi. Đấy, hoặc là công cụ về AI Wrapping, AI Wrapping và lồng tiếng thì anh em có thể là tự động chỉ cần dán một đường link doing hoặc là đường link của kênh nước ngoài hoặc là đường link nào đấy vào đây sẽ tự động dịch ra tiếng Việt cho anh em luôn nhé. Thì cái hệ thống này anh em có thể xem lại kênh YouTube của mình ở bài thứ 3 đấy ạ, hoặc là Text to Speech. Và cái bài hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho em là cái phần AI tạo ảnh và AI tạo video. Thì đối với model là mọi người thể truy cập vào cái web là app.revitapi.com giúp mình với nhá. Ở đây mình có là model về tạo ảnh này, ví dụ như Nano, Nano Banana này, Flux này, Grok này, Link này. Đấy, hoặc là tạo video, model tạo video. Thì ở đây mình đang tạm thời mình đang sử dụng hai model là một Link 2.4 model là Link thôi nhá. Hoặc là sử dụng là AI Motion Control nhé. Mọi người cũng có thể xem lại video hôm trước mình đã hướng dẫn rồi, tức là sao chép, nhưng mà hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh em là làm tự động hóa với N8N. Đấy, cái phần này là anh em có thể làm vào trong đây làm thủ công, tải video, tải ảnh của mọi người lên làm thủ công, hoặc là làm KOL AI. Đấy, tải giọng nói, tải nhạc nhân vật vào đây giống như kiểu là lip sync đấy ạ. Đấy, bằng chính giọng của anh em luôn cũng được. Thì hôm nay quay trở lại đây nhé, thì mình sẽ hướng dẫn cho anh em về cái phần API. Đấy, toàn bộ sử dụng API của phần app.revitapi.com đọc giúp mình với nhá. Ok, thì quay trở lại này, để tạo một workflow anh em cần giúp mình vào một tài khoản là N8N, anh em giúp mình vào cái trang là n8n.revitapi.com. Đấy, anh em đăng ký, đăng nhập giống như bình thường giúp mình. Thì đối với anh em nào ấy chưa có tài khoản N8N thì anh em có thể là mua một gói mới ở đây nhá, đặt subdomain giống tên của anh em luôn. Ví dụ mình tên là Cường thì mình sẽ đặt là Chí Cường đấy. Còn anh em nào mà ví dụ tên Hoa hoặc là tên gì đấy, anh em cứ đặt tên của anh em là cực kỳ là bằng subdomain của mọi người luôn. Thì mua một gói mới này, ở đây có 3 gói 79, 179 và 279. Anh em đặt subdomain đây, chọn theo tháng, chọn theo năm nhé. Thì ở đây mình đã có gói N8N rồi, anh em mở tài khoản N8N của anh em ra. Đấy, tạo một workflow mới thì ở đây mình đã có workflow rồi, thì mình sẽ hướng dẫn anh em trực tiếp lại cái workflow này. Thì để bắt đầu một workflow ấy, anh em cần giúp mình một cái trigger. Đấy, mình đang để đây ví dụ như là 1 tiếng một lần, hoặc là 11 ngày một lần cũng được, 12 tiếng một lần cũng được. Một trigger thì ví dụ mình đang đặt cái trigger là schedule nhá, có cái cứ tầm 12 tiếng nó sẽ lấy một lần. Sau đấy nó sẽ quét qua cái file Google Sheet. Thì cái file Google Sheet này mình sẽ giới thiệu cho anh em. Ví dụ ở đây mình có là ví dụ mình có các kênh như thế này đúng không? Đây là các kênh đối thủ của mình có khoảng tầm 5-10 kênh, mình để đây cũng được. Đấy. Sau đấy nó sẽ quét này. Nó quét kênh đầu tiên. Đấy, quét kênh đầu tiên thì mình sẽ lấy ở page là page sách kênh mọi người nhé. Thì nó sẽ trả cho mọi người một kết quả là cái emi.review 5 này. Sau đấy này, mình sẽ loop, ví dụ nhá, ở đây là anh em có 5 kênh thì nó sẽ loop dần dần, mình sẽ loop nó sẽ ra 5 item. Thì ví dụ ở đây mình đang có một dòng thôi, nó loop nó một item. Sau đấy mình sẽ sử dụng cái phần là download toàn bộ kênh. Đấy, thì anh em quay trở lại phần doc.revitapi.com giúp mình với nhé. Doc. Đấy, thì toàn bộ tài nguyên hướng dẫn ở đây mình đã hướng dẫn ở trong đây rồi, anh em có thể xem lại ở đây. Anh em ấn vào cái phần là get TikTok user giúp mình với nhá. Đây, copy toàn bộ cái CIL này. Đấy, anh em copy cái CIL này và thay cái bằng cái phần là username của anh em thôi. Thì mọi người thể copy này, mình sẽ tạo ra dạng mẫu nhá. Anh em tạo một nốt HTTP request này, import CIL,
paste cái phần anh em vừa copy vào, paste vào. Đấy, thì đối với phần API key ấy, thì anh em lấy giúp mình, quay trở lại là anh em lấy cái phần là ở trang là Revit API, anh em đăng ký đăng nhập giúp mình. Anh em quay trở lại vào phần dashboard của Revit API nhé. Thì mọi người, một là mọi người có thể mua gói ở đây, hai là mọi người ấn vào phần cài đặt này, đang có 100 credit cho anh em miễn phí. Thì ví dụ ở đây mình sao chép cái API key của mình paste vào trong đây. Đây là cách một nhá. Cách hai là anh em là ở những video trước mình có hướng dẫn rồi đó. Cách hai là anh em tắt cái phần send header này đi và chọn cái thứ ba, chọn all đây đấy, mọi chọn cái thứ ba này, select header và tạo một creditor mới. Đấy, anh em chọn là x API key. Đấy, xong paste cái phần API key của anh em vào trong đây là xong nhá, xong sẽ lưu lại và đặt tên. Đấy, thì ở video trước mình có hướng dẫn chi tiết rồi, anh em nào mà không xem lại, có muốn làm thì xem lại giúp mình với nhá. Sau đấy này anh em copy lôi cái phần user name này vào, đấy, lưu nó vào là kéo lại và nó tự động nó sẽ chạy ra giống như cái video mình vừa hướng dẫn nhé. Cái này đúng không, mình kéo này toàn bộ cái phần kênh này về và nó sẽ trả cho mọi người là 12 item ở đây đúng không, một item nhưng mà là 12 đường video mới nhất. Đấy, sau đấy mình sẽ speed out là để tách ra từ một item này, nó trả theo cho mọi người thành 12 item ở đây. Đấy, là 12 cái video đấy. Sau đấy mình sẽ lấy cái video mới nhất của một kênh đối thủ, mình sử dụng cái nốt là limit. Sau đấy mình sẽ check xem cái URL này mình đã clone chưa. Tại vì anh em thấy đây là cái ID bài viết mới nhất, nếu mà chưa có cái ID bài viết mới nhất này thì nếu đúng thì nó sẽ không làm gì cả, và nó nếu mà sai là chưa có đấy là nó sẽ up cái URL này vào trong Google Sheet. Thì ở video trước mình có hướng dẫn cái phần này rất là nhiều rồi, anh em có thể xem lại video đấy. Tiếp tục anh em sẽ download cái video này, do là đây là video gắn giỏ hàng. Đấy, anh có thể xem nhé, cái video này mọi người có thể xem này, cái video này là video mới nhất nhưng mà gắn giỏ hàng thì anh em không xem được ở trên web. Đấy, anh em phải xem ở trên điện thoại. Thì mình đã tạo ra cho anh em một cái nốt là download API TikTok Shop. Đấy, anh em quay trở lại phần doc.revitapi.com này, chọn giúp mình là phần là TikTok Shop download, copy toàn bộ CIL này. Đấy, anh em copy toàn bộ thay API key và download được video đấy là xong thôi mọi người nhé. Thì phần này mình hướng dẫn rồi, thì anh em có thể xem này, thì đây chính là cái video mà nó đã download về. Đấy, thì anh em có thể thấy nhá, đây là video gốc của họ. Đấy, mình có download về thì mình mới thấy được, còn ở trên web thì sẽ không thấy được, anh em phải xem bằng điện thoại mới thấy được nhá. Tại video này là video gắn giỏ hàng. Mình sẽ quét toàn bộ page. Đấy, mình sẽ quét toàn bộ page ở những cái bài viết nào ở lại trạng thái chờ đăng. Quay trở lại Google Sheet này, mọi người chọn cái page này, những cái page nào ở trạng thái chờ đăng nó phải quét toàn bộ cái dòng này. Đấy, thì nó sẽ trả cho mọi người tất cả những cái mẫu này. Thì để mà anh em sử dụng cái workflow này ấy, thì anh em chọn giúp mình một cái Google Sheet như tương tự nhá. Một là mọi người có một toàn bộ danh sách page mọi người muốn đăng là bài, ví dụ như là mình có đây là có 2 page chẳng hạn, AI Wrapping và page bình dân AI. Đấy, anh em chọn 2 page này, anh em thay bằng asset token của anh em vào thôi, tại vì là mỗi người quản lý page thì mình sẽ không quản lý được page của anh em. Còn và thứ hai nữa, anh em có một cái mẫu, ví dụ ở đây nhá, mình đang có đây là hình ảnh của váy. Đấy, đây là váy của mình có, hoặc là đây là cái phần là chân váy, cái váy, cái trên chân váy mình muốn lấy đúng không. Thì bây giờ anh em chọn, mình ví dụ anh em có khoảng tầm là 100 hình sản phẩm đi, 100 mẫu sản phẩm, 100 mẫu ảnh sản phẩm, thì anh em có thể là paste hết vào trong đây, upload có tất cả các hình ảnh của anh em rồi, paste hết vào trong đây một lần thôi. Đấy, sau đấy đến cái phần đăng bài, anh em chọn phần sản phẩm này, ở đây mình sẽ chọn là chân váy chẳng hạn, mình chọn chân váy này thì tự động nó sẽ lấy cái hình ảnh của chân váy ra. Đấy, anh em thấy không, đây chính là hình ảnh của chân váy mà mình đã lưu ở trong cái DB rồi á, lưu ở trong cái phần quản lý mẫu ấy. Đấy, tiếp tục là anh em có một cái mẫu ảnh. Cái mẫu ảnh này, một là hình ảnh AI tạo ra, hai là cái hình ảnh mà anh em bằng người thật, hình ảnh mà KOL của anh em, hoặc là anh em bán hàng đấy, hoặc là người thật, hoặc là ảnh AI cũng được mọi nhá. Thì cái phần này là ảnh của anh em, ảnh mẫu. Đấy, thì mình quét lại cái page này thì nó sẽ trả cho mọi người này tất cả những cái dòng mà có cái trạng thái là chờ đăng. Đấy, được chưa? Mình sẽ cho AI phân tích đây nhá, mình sẽ cho AI phân tích cái hình ảnh này, cái hình ảnh sản phẩm của mọi người ấy, mọi người tạo giúp mình là một cái phần là đây, cái phần là product analytics đây, mọi người chọn giúp mình là OpenAI. Đấy, ở trong OpenAI có cái phần là phân tích hình ảnh, anh em chọn cái nốt này giúp mình với nhá. Đấy, xong bắt đầu là mình kéo cái đường link của anh em vào thôi, mọi người kéo cái đường link vào và viết prompt cho nó. Thì ở đây mình đang viết prompt cho nó là phân tích hình ảnh này và trả ra đấy, ví dụ như là hình dáng này, bối cảnh này, kiểu như thế nào đấy, và nó sẽ trả cho mọi người một cái kết quả là như thế này. AI nó sẽ phân tích cái hình ảnh sản phẩm của anh em nhé. Sau đấy mình sẽ trả nốt code để nó sẽ thay thế toàn bộ những cái dòng JSON loằng ngoằng này đi. Đấy, và nó sẽ trả cho anh em kiểu như thế này thôi. Mình sẽ cho AI agent viết câu lệnh.
Đây là một prompt cho AI agent nhá. Mình sẽ có bối cảnh này. Anh em để quay trở lại phần Google Sheet anh em xem nhé. Mình có bối cảnh mà mình muốn, ví dụ như là đối với mẫu này, đối với mẫu sản phẩm này, đúng không? Thì mình đây là kiểu là dạng váy công sở đi, mình sẽ cho nó đi cho bối cảnh là ngoài trời và ban ngày để cho AI nó sẽ gen cho background phù hợp. Còn video gốc của nó là đây là ở trên suối, đúng không? Thì anh em có thể thay vào. Thì mình sẽ tạo ra một cái bối cảnh là ngoài trời đấy, nó sẽ phù hợp với sản phẩm nhé. Ví dụ như anh em mặc bộ quần áo ngủ mà đi ra ngoài đường giữa chợ thì nó không hợp lý lắm, thì lại mặc ở trong phòng ngủ thôi, kiểu đấy. Và đây là prompt cho AI agent, nó đã phân tích dựa trên cái phần AI phân tích hình ảnh này và cái phần bối cảnh mà anh em muốn đấy, và nó sẽ tạo ra cho mọi người đấy nhá. Mọi người, một là mọi người có thể sử dụng bằng tiếng Việt, hai là mình đang sử dụng bằng tiếng Anh đấy. Và mọi người format của mọi người là nhớ là sử dụng ảnh 1 đấy, mặc vào đồ của ảnh 2 kiểu thế. Tiếp tục nó trả cho mọi người một output như thế này. Đây là một prompt cho AI tạo hình ảnh nhé mọi người nhé. Mình đã sử dụng model GPT để viết bài. Sau đấy này, mình lại sử dụng một nốt code để trả làm sạch toàn bộ cái phần này đi. Đấy mọi người thấy đấy, nó đang còn dấu from này như thế này, rồi dấu chấm, dấu phẩy này, dấu xuống dòng như thế nào đấy. Thì bây giờ mình sẽ làm sạch toàn bộ cái phần output này đi. Đấy, đã trả cho mọi người một cái kết quả như thế này. Đây là output để tạo hình ảnh mọi người nhá. Sau đấy mọi người quay trở lại này, mọi người chọn giúp mình phần doc.revit API, anh em ấn vào phần AI generate. Đấy, thì ở đây là toàn bộ, anh em có thể chọn tiếng Việt nhé. Anh em có thể thấy này, lấy API key thì mọi người lấy quay trở lại cái trang là app.revit API, anh em ấn vào đây. Tạo một API key mới, đấy, ABC gì đấy. Đấy, anh em có cái API key này rồi, anh em copy vào thôi. Đấy, và thay vào trong đây. Ví dụ nhá, ở đây mình có một cái CIL mẫu. Đây, anh em mình có một cái CIL mẫu, anh em copy cái này. Và quay trở lại N8N, anh em tạo một nốt là HTTP import CIL, mọi thứ mình đã có mẫu hết rồi, anh em cứ copy và import thôi. Mình đừng có suy nghĩ nhiều làm gì cho nó mệt đầu ra, đúng không? Với endpoint là ai.revit.api.com này, v1 image generate. Đấy, thay API key của anh em vào trong đây. API key mà anh em vừa mới tạo đấy, copy này, paste này. Đấy, và from nó chính là cái from mà anh em vừa mới tạo ra nhá. Ví dụ nhá, đây mình sẽ nối cái này lên đây. Nó chính là cái from mà anh em vừa mới tạo ra ở đây. Đấy. Còn model và hình ảnh về cái này thì anh em có thể xem ở trong phần hướng dẫn. Một là phần doc.revit API, hai là mọi người có thể xem về phần đây. Anh em ấn vào phần AI generate, image generate thì đây là các model AI. Anh em chỉ thay cái model AI này, chất lượng hình ảnh muốn xuất ra này. Đấy, và anh em sử dụng ở trong đây cũng được, hoặc là copy cái này cũng được nhá. Mình có hai phần để hướng dẫn anh em lấy API key cho các AI model như là tạo ảnh hoặc là tạo video. Một là ở phần phần này, hai là mọi người quay trở lại phần doc.revit API, được chưa? Quay trở lại đối với N8N ấy thì nó chạy xong ấy, ví dụ mình đang sử dụng đây. Đấy, anh có thể thấy là mình có hai đầu vào, đúng không? Mình có hai đầu vào, một là hình ảnh của sản phẩm, hai là hình ảnh của mẫu mặc ảnh, ba là from. Đấy, thì from mọi người kéo vào này. Hai cái hình ảnh này nó chính là cái file ở trên file Google Sheet mà em vừa mới tạo ra đấy. Mình sẽ sử dụng Nano Banana 1 Pro nhá. Đấy, thì chạy xong nó sẽ trả cho mọi người là một cái job ID. Tiếp tục mọi người đọc cái phần doc giúp mình. Trả job ID khi nào mọi người lại lấy job về nhá, kiểm tra trạng thái này. Anh em thể thấy là get này, ai.revit.api.com này, job ID này, đấy, và phần API key của anh em vào. Đối với phần này thì anh em nên để wait nhé, wait đâu đó khoảng tầm 30 đến 1 phút. Đấy, để cho anh em spam tầm 10 giây là nó rất là hay lỗi nhá. Đấy, đây mình đã có rồi. Lấy job ID này, nó trả xong, khi nào mình sẽ đặt thêm một if nữa, khi nào ở trả trạng thái thành công complete thì nó mới đi tiếp. Còn nếu mà ở trạng thái là processing là đang làm đấy thì nó lại vòng lặp lại cho thẳng tầm đây, nó chạy ở đây là 5 vòng nhá. 5 vòng rồi. Đấy, thì nó trả cho mọi người một kết quả như thế này. Đấy, anh em thấy có nét không? Đấy, mình đang sử dụng Nano Banana Pro nhá. Và chất lượng hình ảnh anh em có thể tạo ra 2K hoặc 4K như thế nào cũng được anh em nhá. Mình ở đây mình đang sử dụng là tốc độ là nhanh nhá. Anh em có thể là chậm thì nó sẽ rẻ tiền hơn đấy ạ. Anh em thấy không? Đây là hình ảnh sản phẩm này. Đây là cho mẫu mặc này. Đây, mẫu đây. Mặc sản phẩm này và kết quả nó như thế này, ổn chưa? Sau đấy này, mình sẽ sử dụng tiếp tục, mình sẽ sao chép cái video kia. Anh em quay trở lại cái phần là doc.revit API này, anh em ấn vào phần AI Motion Control giúp mình. Đấy, cũng copy cái CIL. Ví dụ nhá, cái này chính là cái hình ảnh của anh em, chính là cái hình ảnh mà mình vừa mới tạo ra.
Đấy, video motion control chính là cái video mình vừa mới download của đối thủ chẳng hạn. Anh em ấn vào trong đây có thể thấy này. Đây chính là cái phần video này. Phần video là cái video mà mình vừa tải từ TikTok Shop về đấy ạ. Đấy, mình muốn sao chép theo đấy. Và hình ảnh này và là do Nano Banana vừa mới tạo ra. Anh em bóc kéo hai phần này về, sử dụng model, ví dụ mình đang sử dụng 2.6 thôi, anh em có thể sử dụng 3.0. Đấy thì độ sắc nét và nó sẽ thông minh hơn mọi người nhé. Nhưng mà chi phí nó sẽ cao hơn. Ở đây mình đang sử dụng là 2.6. Tiếp tục, đấy, giá nó sẽ là tương đương với là 60 credit. Ok chưa? Đấy, ở đây thì chạy đâu đó khoảng tầm 15 phút nhá, tùy độ dài video. Nên là anh em, một là để 30 giây, hai là anh em cứ để đâu đó khoảng tầm là 5 phút cũng được mọi người nhá. 5 phút. Đấy. Mình xong đấy là mình cũng là get job ID thôi, giống y phần tương tự ở phần doc.api. Cái get job ID này anh em sao chép cái này về, thế là xong. Copy và tạo một nốt HTTP request import CIL như mình đã hướng dẫn ở lần trước. Đấy, sau đấy nó sẽ trả cho anh em một đường link. Đây, kết quả đây mọi người nhá. Sau đấy mình sẽ get cái video đấy về. Đây nhá, nó đã trả cho anh em một cái đường link video như thế này. Đấy, ổn không anh em? Đấy, và sau đấy nhá, mình bắt đầu là mình sẽ tự động hóa, mình đăng bài lên các nền tảng như là Facebook này, YouTube này, TikTok này. Thì ở cái phần này mọi người xem lại phần YouTube của mình nhá. Thì đây, anh em có thể xem lại cái phần là đăng bài lên các nền tảng này. Ví dụ như là đăng bài tự động lên đa nền tảng này, 6 nền tảng TikTok, Facebook thì xem lại cái video này. Mình đã hướng dẫn chi tiết cho anh em rồi. Thì ở workflow này mình sẽ không hướng dẫn nữa. Anh em thích. Đấy, thì ví dụ mình đã hướng dẫn anh em cách lấy asset token này, cách đăng bài này, lên các nền tảng này. Thì ví dụ như ở đây mình đang là demo là chỉ là đăng lên Facebook hoặc là đăng lên YouTube thôi. Đấy, anh em có thể xem lại cái phần video này. Thì đây chính là toàn bộ cái workflow mà anh em sao chép video đối thủ gắn giỏ hàng. Đối thủ đã làm video được phép gắn giỏ hàng rồi thì anh em có thể sao chép video đấy về và add sản phẩm của anh em vào và bán hàng cũng được mọi người nhá. Thì anh em mà thấy cái video này ấy, anh em tham khảo thêm cái hệ sinh thái của Revit nhá. Ví dụ anh em có được video kết quả như này rồi, một là anh em có thể là add text vào trong video này, hoặc là add logo của cửa hàng vào trong video này, hoặc là call to action về liên hệ để mua hàng như thế nào đấy này. Rồi sau đấy là đăng bài lên Facebook. Đăng bài lên Facebook thì anh em đăng bài xong, anh em có thể thấy nhá, xong nó sẽ tự động comment, ví dụ như là link mua váy tại đây. Đấy, trạng thái của bắt buộc anh em đăng bài lấy ấy, thì bắt đầu là nó phải đăng cùng với dòng này, trạng thái nội dung bắt buộc. Hoặc là sau đấy đăng bài xong thì nó sẽ tự động nó sẽ comment là đúng cái bài viết đấy. Với ở trong bình luận đấy, ví dụ là link mua váy tại đây đấy thì anh em có link Shopee hoặc là link affiliate như thế nào đấy, anh em paste vào trong đây, link Facebook, link YouTube đấy. Ổn chưa? Thì toàn bộ cái workflow này ấy, anh em nào mà cần thì cứ inbox cho mình nhá. Thì ở mình sẽ bán cái workflow này cho anh em đâu đó khoảng tầm là 500-800 gì đấy, mình chưa nghĩ ra giá đấy. Hoặc là anh em tìm hiểu về hệ sinh thái của Revit API ấy, thì anh em có thể thấy này, có rất là nhiều model AI. Ví dụ như là ví dụ là AI Studio này, về các API là tạo text to speech này, hoặc là edit video, chỉnh sửa download đa nền tảng từ TikTok, Doing hoặc là các nền tảng đấy cũng có rất là nhiều, anh em có thể tham khảo phần doc. Hoặc là sử dụng, nếu mà anh em không sử dụng N8N ấy thì anh em quay trở lại cái phần app.revit API như này giúp mình với nhá. Anh em sử dụng cái phần motion control ở trong đây thì mình hướng dẫn rồi, up video của anh em lên, tải video của anh em, ảnh và sản phẩm mình tải ảnh của anh em vào. Đấy, thì tự động nó sẽ tạo ra video nhé. Anh em có thể xem kết quả mình demo sẵn này. Thì đây nhá, ví dụ như là anh em có thể là AI dancing, ví dụ anh em dancing đây. Đấy, từ tiểu hí mà anh em tạo ra đại hí được, hoặc là sao chép video để bán hàng kiểu như này. Và mọi thứ là minh bạch và anh em có thể quản lý được nhá. Nếu mà anh em gen lỗi thì có chính sách là hoàn tiền, hoàn credit cho anh em nhé. Thì anh em nào mà truy cập vào giúp mình cái web là app.revit API nhé, api.com nhé, cũng có thể là sử dụng là anh em làm affiliate. Ví dụ như anh em copy cái đường này và chia sẻ cho người khác thì anh em cũng nhận được phần trăm hoa hồng mọi người nhé. Đấy, thì xin chào mọi người nhé. Video sau mình sẽ hướng dẫn anh em nhiều chi tiết và nhiều kiến thức về AI audio và AI automation cho anh em nhé. Xin chào mọi người.